Cô gái bình thường ăn mặc xinh đẹp thì không gặp ai, nhưng khi đầu xù tóc rối thì gặp người quen giữa đường. Một cô gái tên Bảo Ngân, ngụ tại phường 6. Chúng tôi bảo mật thông tin nên gọi tắt Bảo Ngân là BN. BN lúc nào đi ra đường cũng xinh đẹp, quần áo tóc tai chỉnh chu, cô luôn trong tư thế tự tin nhất. Ngày 21 tháng 2 năm 2025, do không khỏe trong người nên BN ăn mặc xòe xòa, tóc tai ủ rũ, thì ngay lập tức có người quen nhận ra và kêu BN lại nói chuyện.